này các bạn. Có một cái trời trắng phải không? Nó mới lú lên á. Mấy con cá trời trắng bự lắm. Tối thấy nó ăn nhiều lắm, giờ sao? Hả? Tối nó mới nhiều. À, tối nó ăn nhiều hả? Đổ vậy ăn chứ mà câu không ăn nha. Cá này hành tinh hết rồi, khôn lắm. Đổ bao nhiêu cũng ăn. Nhưng mà thả mồi xuống không mồi gì nó ăn. Khôn thật cái chứ. Con này con nấy cũng cá chục ký chứ bộ. Bự lắm dữ đó. Hả? À, bơi lên đó hả? Cá trời, cá tra, cá lóc rồi hả? Nhiều lắm dưới đây nè. Mấy con cá này dưới đây giờ nó hành tinh hết rồi. Con nào con nói chà bá lửa luôn. Lú cái đầu của nó kìa.